Chào cô bác anh chị em và các bạn. Ăn cháo lòng hoặc là phở thì không thể thiếu quẩy giòn. Khi mình ngâm trong nước súp, mình để thiệt lâu luôn, nó vẫn giòn. Hôm nay mình sẽ cùng làm theo cách là không cần nhồi bột, không cần men này. Anh chị em và các bạn nhìn thấy thích chưa nè? Nếu thích thì vào bếp và làm với gia đình và có nhiều món ngon với lại quẩy giòn này. Wow, giòn quá chừng luôn. Và rỗng ruột nữa nè. Trước khi đi ngủ, anh chị em và các bạn sẽ làm bột trước. Trước tiên là mình lấy bột mì đa dụng, tức là all-purpose flour. Ở Úc là plain flour, ở Pháp là số 45, ở Đức là 405, còn ở Việt Nam là số 11. Nửa ký, tức là 500 gram, hoặc là mình lấy 3 và 1/3 cup. Muối, 1 muỗng cà phê hay là 1 teaspoon, khoảng 6 gram. Đường, 1 muỗng canh hay là 1 tablespoon, 15 gram. Muối nở tức là baking soda với lại bột nổi tức là baking powder, cả hai loại luôn. 1/2 teaspoon hay là 1/2 muỗng cà phê muối nở, 2 gram. 8 gram bột nổi, 1 muỗng là 4 gram, 2 muỗng cà phê là 8 gram. Ở những nơi khí hậu nóng thì tốt nhất mình sẽ cho cái nước đá lạnh cho nó tan ra. Sau đó mình trộn đều lại. Rồi khi đá nó tan lạnh ra rồi thì anh chị em và các bạn đánh vào đây là 300ml nước lạnh nha. Bột cũ thì nó hút nhiều chất lỏng hơn bột mới, do đó mình để ý. Mình gia giảm. Rồi cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn, tức là 2 tablespoon, mỗi muỗng 15ml. Và trộn lại cho đến khi nào mình thấy nó không còn bột khô nữa. Anh chị em và các bạn lấy cái tay mình ấn như nè, cho không có dính bột á. Trộn lại cho đều thôi, không phải là nhồi mà chỉ là trộn. Rồi lấy ni lông mình đậy lại, để vô chỗ ấm khoảng 30 phút. Mình khuyên thường ủ bằng cách đó là mở lò lên 160 độ C nè. Cái mình để trong vòng khoảng 1 phút, sau đó mình tắt cái lò đi. Sau đó mình đóng nắp lại và để trong vòng 30 phút. Ở nơi khí hậu nóng thì mình chỉ cần để luôn ở trên bàn, miễn nó ấm là được rồi. Sau 30 phút ủ, cho một xíu dầu ăn ra mặt bàn. Bột lúc này anh chị em và các bạn thấy nó mềm lắm nè. Cách này để mình đỡ phải nhồi đó. Tay mình cũng nên thoa một chút dầu. Rồi sau đó mình gấp lại như vậy. Ở đây mình gấp qua, nắm lại, rồi lật lại, thành ra một cái thỏi dài. Rồi mình sẽ chia ra làm 3 phần. Mỗi một phần như vậy là khoảng 285 gram. Và mình cho dầu ăn. Đấy, một phần mình sẽ dàn ra thành ra hình chữ nhật. Sau đó mình gấp lên cũng giống như lúc nãy. Ở đây gấp lên. Rồi ở đây cuộn lên, cuộn lên, cuộn lên sao cho nó đến cuối cái mình miết lại. Cái mặt này nó phẳng như vậy. Tiếp tục bột còn lại mình cũng vậy luôn, để xuống, dàn ra thành ra hình chữ nhật. Cuốn lên nè, cuốn cái này qua, quay lại, cuộn, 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 cuộn. Rồi miết cái này lại cho nó dính lại. Rồi 2 phần để qua đây, cái này luôn cũng giống như hai cái hồi nãy.
nhét nó lại. Rồi xong, bây giờ mình sẽ lấy cái bao ni lông, mình cho một chút xíu dầu ăn lên cho nó không có bị dính. Rồi cho bột vô. Anh chị em và các bạn sẽ sửa lại cho nó ngay ngắn, mình mới gói lại, gói chặt lại luôn. Chiều này khoảng 6 hoặc là 7 cm. Sau đó mình gói chặt, gói lại vậy. Tương tự hai cái còn lại cũng giống vậy luôn. Nhớ thoa dầu, cho bột lên, sửa cho nó ngay lại, sau đó gói lại nè. Cái đầu này gói lại luôn, đầu này gói lại. Rồi sau đó mình lấy cái bao ni lông, mình cho vô, hoặc là cho vô cái hộp cũng được. Mình cho vào trong tủ lạnh, tức là ngăn lạnh 5 độ C. Mình để qua 8 cho đến 12 tiếng. Sau khi mình để 8 tiếng, bây giờ lấy ra. Mình lấy một cái chảo rộng, và mình khuyên thường hay thất bại khi mà chiên với lại cái nồi inox. Do đó mình khuyên thường chiên với lại cái chảo này, là chảo chống dính và nó có độ dày đó. Thì như vậy mình chiên nó lúc nào cũng thành công. Mình cho bột xong mình phả tới tay vậy nè. Anh chị em và các bạn sẽ kéo ra. Rắc một chút xíu bột áo lên, thoa một lớp mỏng để cho nó không có dính. Rồi mình mới cán dài ra, từ trong cán ra ngoài. Vậy nè, để cho nó thẳng. Độ dày là 0,7 cm. Nếu mình cán mỏng quá chút nữa cái bánh không có nở. Còn nếu mình cán dày quá thì trời ơi nó to. Tương tự cái miếng còn lại cũng giống vậy luôn. Rồi mình sẽ cắt kích cỡ 2 cm. Cắt cho đều nhau. Ấn xuống. Lấy cái cây đũa nhỏ nè, một miếng nhúng, một miếng không, mình sẽ quét vô trong chính giữa của cái miếng bột để chút nữa nó dính vô nhau đó. Miếng bột không có dính nước, mình đặt lên cái miếng bột dính nước. Không dính nước thì đặt lên cái miếng dính nước bên dưới. Từng cặp. Từng cặp. Một chiếc đũa khác cho khô, mình ấn chính giữa cho nó dính lại với nhau. Sau khi dầu sôi, tức là mình để đũa, mình thấy cái đũa nó sôi sôi như vậy, tức là được rồi. Nếu có nhiệt kế thì mình sẽ đo 180 độ C, tức là 356 độ F. Mình quậy dầu cho nó nóng đều lên. Nếu như anh chị em và các bạn thích cái bánh mà nó dài ra, nó ốm á, thì mình kéo. Còn không thôi thì mình thả vô luôn, mình khỏi kéo thì nó sẽ mập. Rồi mình vừa thả vô xong là mình đẩy đũa nè, mình đẩy nhẹ cho nó phồng lên. Và lúc này nó hơi bắt đầu cứng lại, bếp mình sẽ để số 7 và lấy cái đũa này mình kéo nó ra, kéo ra cho nó nở. Bởi vì nếu mình để cho nó chín lâu rồi đó, nó cứng thì lúc sau mình kéo nó ra không có được nữa, nó sẽ bị hút dầu vào trong, và đồng thời nó lại không có nở nữa. Rồi bếp mình nhớ để lửa trung bình thôi. Nếu mình để lửa lớn quá là cái bánh nó sẽ bị chín nhanh và nó không có giòn. Đây là cái bánh quẩy giòn, thành thử ra mình phải canh lửa. Rồi giống như vậy nè, là mình không có mở nó ra được nữa, bởi vì bây giờ mình mở là nó sẽ hút dầu vào trong, do nó bể cái này. Thành thử ra mình phải mở ra từ lúc mà nó còn cái bột mềm. Rồi mình cứ lật chở liên tục. Rồi sau khi mình nhìn thấy vàng rồi vớt ra. Mình sẽ chiên hết những cái còn lại. Chị em và các bạn nhìn thấy ngon chưa?
chăm hay không bằng tay quen. Mình phải làm nhiều cái thì sẽ đẹp. Bên ngoài thì giòn, còn bên trong thì mềm. Bà quẩy nở to. Cô bác anh chị em và các bạn làm giống y chang như mình khuyên là có quẩy ngon liền luôn đó. Giò cháo quẩy hay là dầu cháo quẩy dầu cháo quẩy không biết là cái món này gọi tên là chính xác là cái gì luôn á. Cô bác anh chị em và các bạn nào biết chính xác cái tên nó là cái gì, viết bình luận bên dưới cho mình khuyên biết nha. Đây là giò cháo quẩy sau khi mình chiên xong. Mới vừa chiên ra là nó chưa có giòn lắm đâu, mình để một chút xíu nó nguội nguội bớt bớt rồi là nó giòn dữ lắm. Và mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng làm quẩy thành công, và nhớ để lại bình luận bên dưới cho mình khuyên biết nha. Chúc nhà nhà có nhiều món ngon. Nếu mà ăn không hết thì sau khi nguội mình sẽ cho vào trong tủ đông đá, đến khi nào cần ăn là lấy ra cho vô nồi chiên không dầu đó. Chỉ cần 2 hoặc là 3 phút ở 180 độ C, tức là 356 độ F. Và anh chị em và các bạn sẽ có liền những cái quẩy giòn ngon. Màu nâu đẹp. Vị cũng vừa ăn luôn.